nhớ rằng cô giờ xin đi cha nó bây giờ thả cho từ cam mò cái nhiều xe là gì mental health từ cam mò nó trâu chùa hải nền theo chùa ban nềnแต่是因为cái kho tàu theo cái chợ tàu do hai tiền một cái cỡ tròn nó bây giờ ở từ mental health specialist và họ lựa cho họ luôn trong Sacramento County nó tôi thả mình chỉ cho được từ cam mò nó vấn đề nó bên chỉ nó bị xong nó bị các khi mình chỉ cho nó có cho họ lựa theo có ở chỉ là họ luôn trong Sacramento County nó nhớ rằng ở chỉ cái nó bị xong vậyแต่ฉันก็ย้ายtừ senior mental health counselor ญาติเราคือ Sacramento County เนาะบ้านเราจะต้องไหนหมดเกี่ยวชั้นสุดเลยgiờ lý có cái xã hải sản đó tên này cái mua mỏ giờ lý mental health nó giờ lý cha chị nhớ lại cụ chú kiểu họ lựa ban rồi giờ tôi này một cái mental health nữa mà nhớ lại là bây giờ mong nó chỉ biết tới giờ là một cái nhiều sai àแต่สมัครเขาเกี่ยวชั้นอะไรเนี่ยอีกเขาเนี่ยเราหูสถานะแต่เขา mental health นั่นมาจีbây giờ mongเขาเต็มอย่างเกี่ยวชั้นอยู่ตัวจุดปืนเนี่ยไหนอยู่นะthầu từ bây giờ mong nó là lo mental health nó nè lời xã lý cha thế giờ linh tử có giờ tới lý cha đó là bây giờ mong nó luôn là cái linh từ giờ mua cái mental health là giờ là luôn là mental health vậy chỉ biết tới giờ sáng tạo tại tụi tôi đang làm nhiều vụ rồi xem nào vậyแต่是 mental health nó nên chỉ có bé vụ bé số linh số từ một có mental illness nó có mental illness nó chỉ nhiều kiểu như sáng sụp lại là giờ tại giờ tụi chip bự sức cho cá mò giờ lý chạy thì lý do từ cá mò cái nhiều xe nhớ lại đời từ cá mò cái nhiều xe này giờ sáng tới nhà tao tập bé mua cái nhiều xe chỉ bé sáng sụp út nó tăng lên bé bị trâu rù bé nhớ ý linh xưa là trong này có sáng út tặng để đặt căng có lúc bằng lươn này chỉ lấy chiêu chỉ lấy út lấy nọc này có út lá sầu út tết tông này là giờ là cái món bao sụp phê nó tàu rau tàu mò chỉ nếu món đâu dạng là nó nhát đủ đó là bé bao chỉ bé sang cái nhiều sai chỉ giờ lên đó sẽ tụi tên trâu cái nhiều sai chỉ nên cho tới mình trong ý nó hoa giữa tháng đâu mà chúng mình đâu dạng đấy mà giờ tụi tên cái nó tàu mò cái món mò tao hào cái kỳ tao hào là bị trâu được tới dạng này nó chỉ cái tụi cá mò cái nhiều sai chấm không em mua từ cá mò cái nhiều sai nó trở lại cái engine rồi do cái ba đi trả cho ok bây giờ mong nó chỉ khó chỉnh chỉnh nó chỉ bé đến chỉ sáng tạo bé một cái nhiều xa nó chỉ tới giờ giờ đầu tới bé một móc sáng tạo mua tên chụp lì tên đó là giờ ta nó cá nhân sử dụng tên là tỷ là xí lô tỷ giờ tôi giờ cái ôn nên ôn dài tên đó giờ đó là như này còn nó giờ cái cái chỉnh xứ chỉ là thầu tới mấy giờ cho nó tăng chim tàu lại nó chỉ mấy tao chúng mình giờ cái bán luôn cho professional nhất là cho mental health nó em bắt đầu tăng tao mới còn nó còn giờ nó chỉ là mental health ha một lo spiritual nó hay chỉ trong ý ảnh cầu lấy tới mà nhân tại sẽ dùng trình luật hợp thì sẽ bán tài dụng cho lý có hao lử ba tin thành lò lử có khi đâu bé sẽ đợi bao có bỏ tàu hải thì ba tàu cho nên cho mong ấy đi tận đợi cái món xe nó nhiều xe nó khó từ ok bây giờ mong bé một cái nhiều sang đâu dạng ha bé một từ dạng ấy sang ta bé trâu ship tổ nhà trong lọt bé tên là bé tự sự tích nó giờ lúc tích kiểu chat được bé giờ nó giờ họ là nhiều hình lô bé cần đâu cần là nhiều hình lô bé là chỉ một từ dạng bé mình đâu dạng kiểu trội vì ta bé luôn nên nhau rồi tích hình lò luôn khỏi bố tô nó chỉ sang ta bố yên dọc cái bán cơn gọi là tức là bố tuần chỉ biết chọn counselor ha tôi muốn chỉ cho psychiatrist muốn nó chua ha chỉ bố tô muốn chỉ rong gọi là bố cụ bán tàu là trong từ tôi này của bán nhau luôn nó rong gọi là bố tuần chỉ của hai tôi nó chua chỉ rong gọi là bố cụ chỉ một cái nhiều sa bố cụ giờ tàu bố lúc này càng sa ha rong là bố cụ bán tàu bố là ha nằm bị ô cho nó có lúc xí hở vấn đề bé giờ sau nó có bao nhiêu chỉ hại rồi cho nhật gì cái tin này cha ta chỉ nói cứ thọ phải cho luôn nó lúc bây giờ là gì cái tin chẳng sốt lại bao tao ta thọ thì mấy mong kỹ năng sản xuất là nó chỉ thọ những cái bí sư chỉ có sản có mấy mong giò cái bán lo rồi giờ ôn nên ôn dài là giờ ta muốn chi giờ sư phụ nhà ta chơi đó chỉ muốn giọt lo họ muốn chi cái tin chẳng tên là chỉ thẳng giờ này giờ ta dùng chỉ bao lên đó nó là dùng lo muốn giọt cái bán nhất lo hữu kéo này là nhất lo city là giờ nhất là cái logo tên đó bán của mình sang mua kỹ năng sa mình sẽ là bao một bí mình nó nên tận để nó mong họ giờ ta mấy chỉ muốn giọt cái bán nó chỉ cái tận chơi gì nhiều hình mấy chỉ mấy ở khác từ là ở chỉ chen giờ này taเขาลูกเยอะฟัดแล้วแม่ลงนู่นนอกูสามก็แม่จีจงชักคนหลับแล้วแม่ถูกขิงลงนู่นนอจีชาติจะปีกีลูนึงจะยังอินุชาแล้วแม่ยาตังลงแต่ตังลงไปคุยอะไรชีแล้วล่ะแต่ฉันกูสามก็ไปเจอหน้าซีมองสุดเลยจงชักคนหลับแล้วเขาก็มุ่งนู่นนอฮะเขาก็ตอบลงนู่นนอชนตา
tận đây nó bây giờ bà vừa tôi thả mình chỉ cho nó từ cá mò cái nhau xe nào nhau rong bà nhớ trong sản đi có khi mình chỉ cho nó có thế có cho cái họ lời nhất là họ luôn trong Sacramento nó nhớ trong cái trường này thì cái tiếng traiแต่nó cũngไม่เคยป้าว่ากูtrongเชี่ยวท่านนอนสันดีจึงต่อใจกูตัวท่านในถาท่านแต่จะเก๋กับหม้อเก๋nhớเชี่ยก็cho họ lời có ở lý cho họ lời Sacramento Countyแต่nóกูว่าเขาเลยnhớเราhọ ilu outpatient mental health clinic เลยให้iluเขาหมอป้าต่อจะติ้งให้มาเก๋nhớเชี่ยกูตัวเตาชี้เฉียงเตานอนเลยเทียgiờ vì lý do có sao hay để thiết lý vừa chỉnh chính đầu bây giờ mong nó bảo cho từ cá mò cái nhiều xe nó cứ sao hay thì này chỉ chính hàng đầu bây trong mong là bảo cho từ cá mò cái nhiều xe nó vì đó khó hay thì bây trong mong bây chỉ đó bảo cho từ cá mò cái nhiều xe nó chỉ hiện thầu thì bây nó cho hay thì mental health nó sẽ chỉ bây những sao đó là hay thì tới chỉ cho từ cá mò vừa là cá mò bọt lư bọt tên tự sư thì này họ chỉ chính ở bây chỉ bảo cho thì mental health nó chỉ cho lên tới này cho nên tàu giả xử lý hạt tiền bữa ta nằm bị tứ tàu thả mình chỉ cho là hạt tiền này cho cái nhiều xuyên thọc lợi nên là chuột cho hậu thiên có sự hiện cho mình chỉ tây giả ấy có tàu ba chấm mong là dạo của tàu ba chấm mong là cho nên là của xã hội của tàu khi họ là hội support group này ạ có chấm mong là tôi thả cho là cái nhiều xuyên thiên để gọi là tàu tôi giải cái ba chỉ là lần để của ta chỉ là trong tại là tụi tin rằng ôi nhưng mà cái nhiều xuyên giả lên lại chỉ ta lên tới là cô cũng đã là thả ít lần tới ít lần thia ấy giờ hai tiền là họ thầu tiền là một cái nhiều xe ấy là chỉ bạc cá hai tiền là vừa xài sắc cái trong đi trả tao đó lợi cái bao hai tiền sắc cái tao trong đi trả đó là ta chỉ mà thằng đại chỉ là nhiều xe thôi chỉ là chính đó cá cho là cho cái hai tiền là vừa một đi trả nên chỉ cũng bá là trả cá mù hoặc là hai identify là chỉ thì sắc cái hoặc là vừa tao đó là thì chỉ khó bá tao đó là có gì ba cho tin này trai trả mua để phong yêu là chỉ để sinh chế bao tròn để tụ cá mò nó tới cô muốn chỉ chăm mua chỉ sao có để tụ bao nó có hai đi trả được lời ba lời trả. Okay, giờ thì giờ ba đã trả tin theo hòa lần trai trả là một trả sinh chế là chỉ là giờ phong yêu bao cho hai tiền là một cái như xe là tuân theo mental health này ạ, cho thôi rồi mua lời tuân chỉ của những cái đó là hai tiền giờ lời tuân chỉ của lời chỉ cho thôi giờ biết thà ta giờ ta trong đời sư bây giờ chỉ mua một hai trò sáng đầu còn tới giờ là hội confidentiality thả ta chỉ ta xứ bây cô mua cô có cái là cho tiền boundaries như lý trả thế giá hai tiền cũng chỉ là giá cái dành cho vì đó khó hai tiền là thiết bé nó giá mong xứ chỉ mong nâng hỗ trợ mong cần mong ti xứ này ạ chỉ giá hai tiền thầu tới lần chỉ của tờ tê giá cái dành cho xử lý hai tiền là hơn chỉ của lý tờ ta la tê của giờ chỉ một cái trong đó là hồ là hai tiền có to lắm nhớ rằng nó đó là này ạ giờ hai tiền là họ là khu cũ nào là cụ giờ tê lại thế ta chỉ mà không thấy họ vậy giờ ba tao lại gọi là tê phong gì là trên những chút sắp bao hai tiền là tôn trí cụ vì đó họ là một cái nhau xe là tôn trí cụ có khi tao bây tê giờ từ ba tàu chấm không đi tới cái nhau xe nó là lời okเขาจริงๆเช่ากูปอต่อหาเตียตื้อป้าต่อจะมองดีแต่แกยังเชื่อนอนเลยนำมาจะเรียกว่ากูว่าเขาหรือนำมาอยากดีแต่จะเกตัวนั่นอย่างจะเกตัวสุริหาเตียเท่าไรยังเชื่อเจเลยสารจงจะหาเตียเลยยจ่อเลยจะเชื่อมอตัวมือมอชนนอมอตัวสามมือได้ตัวนี่แต่นั่นอย่างเจเขากูป้าต่อเลยแต่เจนเท่าไรท่าเอกเลยจีท้อมัวแต่อย่างนี้แต่ตัวเลยวิธีเขาหาเตียจะเกว่าอยู่จ่ออยู่จะเชื่อนั่นจะใช้ยังข้าชงổn định bây sau nó có sao hay trả trâu bây chồng mong ấy lên từ xa tàu kế ba cứ sao hay cho bây chồng mong sẽ là hai tiền tất cả những xe nó này hay thu cá mò và nó hàng gia thầu lên thứ cho lời chỉ trong nhà đi thu cá mò và nó xe nó chỉ người yêu tàu trâu yêu mua món tàu chọn tàu giả thầu này báo tàu là hai tiền này bị mua tất cái nhau xe nó xử lý bữa tao nằm bị tức tao hại lợi nên báo tao nên nó mà chỉ cá bữa chỉ cho rõ và đã chỉ là và chỉ chân thằng đời chỉ nên em mình thiệt cái bá nhớ trong đời cho cùng hậu và nhớ rồi cho hậu nên luôn trong nên nhớ đời là chỉ mùi ra nên cho không gì thả sẽ là bố mua tụi báo tới cái bá này nên tới thân sẽ thả sẽ bố mua sẽ kiểu bá tao này vì hạt tiền tụi cá mà cái nhau xe nó thầu biết chịu đó nên nó mà chỉ cá bữa chỉ cho rõ xứ ta chỉ mà hạt tiền này chỉ mình thấy cái ba ấy này chừng toàn đấy mù chỉ này vô tại mùa psychosis thay ta hay tiền vô trong này nó xóa hay là trong này vô trong này bỏ
chỉ cho đây sung cầu đi qua đây luôn tận trong là sự tin chụp đi qua nhớ sẽ đó này thì nhớ đi nó thầu và tụi món nó cứ thay một psychosis rồi chỉ có ba chỉ tàu này thì cho cái ban đầu nhau hàng rồi ấy cho tiền thầu này nhiều khoa bí món mình xứ là sự bí mới sẽ mình xứ chị nhưng mà mình thiệt cái ba ấy theo là ba tàu này bà vừa ở chỗ đó có lúc gì hở tàu tua ba khi cháu tê cái món nào đó bị bao nha ở chỗ giờ linh đầu lúc gì hở tàu linh nó xứ ở chỗ đâu cho nên chỉ cái tên năng trà nó này tàu tuần ra bị cổng nó bị sầu linh nó ở chỗ xin chỉ đâu nếu trong bên trong cái đi trả hai trong phía trước là mà nó cũng vậy mà cái chú sinh cái gạo cái cho mình chỉ cho ít được chú sinh cái bây giờ chắc là thằng số đào dạng đào trắng được hạt chúng đang PG&E chú cái chút là chính phủ lý trang là do đây cái chủ sử cho lúc giờ để chút là do ba tỷ thái để chẳng sai tàu hiện nay bên trong cái trả hai trong phía mà nó vậy được chú sinh cái do phía làตัวหูlúcตัวช้าง PG&E ตัวอย่างนั้นกูเขาจะmình chỉ cho phía này yêu lúc thằng chúng được bên một bên họ bên thằng chúng ít họจะเขาphone scan นะยังเขาจะต้องในพิว phone ตัวแต่พวกยาอดเล่นหนุ่ยรู้พิงจีแต่ใช่ไหมเขาจริงแต่พวกกูจะเขาที่เอาตัวไปเอาทางตัวจอมบอลลงนะอยากจอมบอลลงก็แต่ฉันอยากรู้ใจซ้ำเหมือนสุดเลยกันแต่ยาทางเราแต่จอมบอลลงเนี่ยอีจอก็สุดเราจริงๆฟ้าเราแต่เขาก็ยังมาแต่เหม่งตัวเตะสายไฟฟ้าตัวดาวยางไปเขายังมาทางตัวเขาSAP เราอยากเขา Energy Assistance Program ก็อยู่ป้างในจางตัวรู้จักเท่าน้อยอย่างไรไปจนนักศึกษาหาจบเพื่อรู้เชื่อเรากูจะไม่เหมือนชื่อตัวเฟียนะ Hi Fiona thank you for being here tonight oh thank you for inviting me here I'm happy to be here okay so tonight we're gonna talk about three things about first is like phone scam and then the mentalist balloon what gonna cause how do the community gonna be aware of that and a little bit about the PNG so first of all let's go with the phone scam can you tell me a little bit about the phone scam sure recently we got some police reports saying that our customer store or service area which including northern and central California they got some phone call the caller posed themselves as a PG&E employee and telling our customer that they got some past due that they have to pay right away, and then some of the customer they thought the call is really from PG&E, so they actually went out there, get some debit card and then pay off their past due over the phone. But as a matter of fact, like a PG&E employee, we never call our customer up and asking for their personal information, credit card information. Basically we don't do that. So if a customer they receive that kind of phone call, you have to really be aware, because most of the time they're not even a PG&E employee. Okay, bây giờ là cái trả trong phía phía này hay là nó hạt đầu giờ lại một cái nước sau cái cho nhau rồi dạng cầu tết sinh California tàu hồ đó tôi chính xác tại vì giờ đây trong PG sẽ là hồ trộn bố của bố cho một thể bố cho nông cái của xe này cái xe tàu chỉ tết tu yếu sử tết debit card là credit card cho một thểแต่ใช่ไหมเขาจริงแต่ PG บố cho tết lên nụ bố yên chỉ hồ phongตัวเลยbố chỗ sang đảo là sang biểuตัวก็ซื้อnó để lại nông cái đóก็ซื้อnó chỉ còn đâyเขาcái bố xã cho nó thang của mình bè hả PG บchỗ hồ chỗก็ตัวเข่งแต่是bố sang lần đảo hảก็cho nông cái trâu bị trâu còn đây họ chính so what can they do to prevent or can you go a little bit more sure. Yeah, one thing that if our customer they are having difficulty to catch up with their bill, maybe they really have a past due right on their record. Usually our communication, like way of communication with those customers, we'll try to send them a letters. Like it's basically civil letters. We are trying many attempts to talk to our customer, trying to understand what difficulty they are facing. And at PG&E we do offer a lot of energy assistance program to help them to pay off their bill. So one thing that I would really encourage our customer to do is, if you have some problem, you're facing a emergency or financial difficulties, come talk to us, call us first.
let us know what you're facing, or maybe we can figure out a way to help how to resolve your bill issue, right? And then the second thing is besides phone call, some customers they might also encounter some stranger knocking on their door saying that they're PG&E, they're from PG&E, they wanted to here to do some service. Sometimes might be it is true, but if you're like still not sure whether this is someone from PG&E, or if you're not feeling comfortable letting someone into your home, we always encourage our customer to call us. And also, make sure that you check the visitor identity. And if you're still not feeling comfortable, you always have the right to, decline their request. And I would also recommend, our customer to call us right away. Like, you can call us and find out, is this person a really PG&E employee? And is PG&E doing some work in the neighborhood so that he has to knock on your door? So, those information, our customer service center will be able to provide you with all that information. Okay. Nếu có hàng gì đó thì giờ mấy lý từ họ dùng để cho nông nghiệp, giờ lý từ họ cho nông nghiệp họ trang họ lý thao là nó phiền chỉ mà bây giờ ổn đào ra tôm một đó có cho nông nghiệp thao để lại. Tức là họ chính ta bây giờ hồ phong đó có căng đào giờ ta có thực hiện có họ mua cái tiền tới mình lần đó họ dùng để đánh nhặt ra là giờ nhặt ra chỉ tạo thể bộ là giờ tiền tới mình cứ có họ mua có thể cho nông nghiệp đó là hồ đó phiền chỉ bộ một khó program luôn một bán đó có chỉ thằng lên tao nhỏ một từ tối này họจะเลยkhó trôi nắng cho nắng phiền chỉ lu chế trồng cho là giờ họ ta có thực hiện con dây họ ta là có sáng họ ta chỉ từ tối này đã có chỉ tàu hồ ha con chơi tận chơi chỉ cho tôi lên nông nhau phiền chỉ nó là có trên ta có hồ một chỗ po một nụ po tại giờ po giờ tôi lên po cho tôi tôi nụ lá chỉ lên đó họ đây họ chơi giờอยู่จริงๆแล้วจะซักแค่เขาจ้องgiờ tao hồ một chỗ po thangก็po bao họ ta lên thì họตัวnó còn đây họ chơi giờ ta còn đây giờ họก็ตัดnó giờสุดเลยตัวนี้ชิมหมดเล่นหนูอะไรแต่ตัวนี้ย้อนหนังก็โหลดได้จากเราเตาจะขอในยาพินจีพวกเขาสร้างก็ขาดสุดเลยเป้าแต่พวกติดเล่นหนูอย่างอะไรต่าง Is it supposed to be that even PG have some issue like a residential, are they gonna call first that we're gonna come in, or they gonna send out a letter to notify the resident first, right? Yeah, most of the time, we inform our customer through, mail. This is, a common way that when we're doing our work, we usually inform them through mail, and then we'll also follow up by a phone call. But those phone call is usually like an automatic phone call. It's a voice message because, as you can imagine, it might be impossible for us to call every single customer, right? So it usually will be an automatic phone call, to let you know that our folks will be here in your neighborhood doing some work, and what kind of impact that we're going to, in fact, affect you. Okay. Cũng có tao nói là lâu lệ cứ chú chạy là giờ bây giờ là bao mà giờ ổn định cứ bây giờ phiền dịch ý tụi tôi ở tôi ở trên nông đào ý kiến chẳng là có đào bao là giờ có lúc vào lúc chế bao để giải phóng nhau chế rồi có bây giờ tàu hồ đó có là giờ sang đào đó có ổn định giờ còn là nhiều tại vì một chính ta ổn định cứ bây giờ tôi ởอย่างlên nông đào bao tôi sang cái đào đó có là chế đó thôi cứ bây giờ tôi đào bao chỉ hồ đó cóแต่พวกตัวนี้ตัวโอที่อะไรน้อยขอจริงอย่างนั้นแต่ย่อยๆจะมาตัวนี้ตัวชื่อชื่อหูตัวนั่นแต่คนเดียวใช้ต่อแต่ตัวนี้แต่อย่าจั่วซื้ออย่าเชียร์ตัวจริงนะ so is there anything else you want to talk about the phone scam added to that, or should we go to the next one? Yeah, definitely. Maybe we can we can shift the topic, the order a little bit, because we talk about like people having difficulties to pay their bill, right? Yes. So maybe one program that I really wanted to offer to the Hmong community is that we have an energy saving assistance program. Because I know that many of you, you've kind of like aware of the care program that we offer to our income, like, eligible customer, who have like, meet our income guidelines. So, for the care program, you receive a monthly discount on your gas and electric bills. But for the energy saving assistance program, it's actually another way to further help you to lower your energy cost. So if you are qualified for care, basically you are also qualified for
assistance program. So, once you enroll into this program, we're going to send someone to your home. We're going to offer you a free energy audit. We are going to educate you about like something that you can do to help lower your energy cost. And we also understand that, I know that right now many people, they're trying to be more energy efficient. But for a low-income family, they might not even able to afford to replace their old refrigerator into a energy saving model, right? So that's why we are having this program in place to help those customers out to replace some of their appliances. Okay. Cú tại ý hạt trong đó họ phòng scan thì mỗi cho người hạt cho chơi lên đó,แต่是họ用字幕都họแต่พวกเก็บปั้นจ่อยยอดลังชื่อหาจนเก็บปั้นจ่อยยอดแล้วลิงหายาแต่ก็อีจีตัวนี้ตัวจะต้องอยากจะเจอก็ตัวนี้ qualify ตัวพวกเขาcare program เลยยอดาวแล้วเนี่ยแต่ก็อีจุ qualify ตัวเขา energy assistance program จะเขา energy assistance program มาพวกจอตัวนี้เขาก็โอ้ก็สายกันต้องดำมาตาโลเดพวกจอตัวนี้ตัวใช้ก็รู้ว่ารู้เจแต่อย่างนั้นก็รู้ว่ารู้เจเนี่ยที่ไฟฟ้าได้เลยแต่ตู้เย็นแต่เลยจะกู้เราเนี่ยจะที่bây giờ lòng lu máu rồi máu rồi còn nữa save cái cho energy là giờ thế vang thế chế thế khó trái là thế khó trông đến đó chứ cổ phơi cổ chua sát tài rồi chứ bây giờ tàu sai tại các qualify là để bây giờ tàu tu khu độ nó chứ khó nói khó bố một khó assistant energy assistant program của nhau trong lúc chạy nhau ta sẽ nói. So anything else you want to add to that? So when we talk about the appliances, actually some of the appliances is really good. If you're eligible, maybe we'll offer you a free energy saving refrigerators, or maybe a water heater, or even furnace. So those are really expensive items if you're going to like really go out to replace those, right? With an energy saving system, more energy efficient model. So that's why we have this program. We wanted to our customer to take advantage of this program by calling us or check out our website to find out whether they're eligible to apply. Okay. Giờ đến đó hạt số nó có energy assistant program mà bây giờ có mua cho tới mình lên đó là có apply mà là có hỗ trợ bố có apply giờ nó đã mà bây giờ có tàu lu túi yên cha cái bố mua lu máu rồi cái nữ chỉ nó phải đào giờ tới giờ nó dạng cái bán tàu rồi có còn là ít khó cái nhớ cho hộp hiện trên bố mua học program hộp bán rồi có. So the number to call is 1-800-310-0071. Okay. Cú tao nuôi chôn từ họ tại vô apply là giờ vô ule chăn sát tao họ kịp bán chỗ đó nếu có hồ đồ tu sửa tông gì là tu sửa tông bị mất sầu rồi nó thì sẽ khó tao tận tới nói giờ ít khó cái cú sản không chứ. How about a lot of time in the past as a Hmong Report, a lot of the community just calling back to the station as the Hmong Report to our producer or myself. But how is there any Hmong answer the phone or pick up the phone? So for this type of service, we usually have like over the phone interpreter. But one thing you have to bear in mind is you have to let people know that what kind of language you're speaking. So for example, if you call this number, I will encourage you to say, I need Hmong assistant, something like that, so that, our customer service rep, they know that they have to get someone over to the phone to assist you. And another thing is maybe sometime, because this program is so popular and sometimes our service line got busy, feel free to leave us a message but again, try to mention about like the terms like Hmong. So our English speaker, they're able to identify, this is a Hmong speaker, we have to get someone to assist you right away. Okay, so PGA do have Hmong speaking in there? We have over the phone interpreter service. Okay. Hát số nào khó cái mấy hôm mong nó mấy nhiều trong tại mấy hôm mong đó tụi số tông cái tạo nhau nó khó để nó chỉ mấy hôm mong vậy ta phiền đau thì mấy cái tê xó là xem mấy hạt tại mấy đủ mong thẳng nó thì mấy chỉ bao là mấy hạt lúa ta mong nó sẽ thì po lên màn trà tôi trà mong lúa xài lúa mẹ là lúa mẹ thẳng chỉ thằng lên tại giờ tại lúc sau nó tại lúc chạy nó vậy lúc chạy cứ rất là hú hến chỉ tại mấy làm to nó là cho mấy tụi số tông tại mấy xã tàu mong lúa mẹ thẳng nó chỉ po lên trà mong hú đó có mẹ họ này họ chỉ chính bây giờ lên nói ý dạng cứ chỉ chính cần cầu rồi để YouTube hay YouTube này
Okay, so now we got the phone for the energy assistance program. Let's go back to the metalist balloon. All right. That I think that's something is very important that a lot of people is not be aware of. So why don't you tell me a little bit about that? You're totally correct, because summer is around the corner. We know that there's a lot of celebration upcoming: graduation day, Mother's Day, Father's Day. There are a lot of celebration. Like even if you're attending a birthday party, maybe you'll see people, they're holding the metallic balloon, like those balloons flowing in the air. But one thing that people might not know is because those balloons, because of the texture is metallic. It's a very thin layer of metal. So if you're not handling it carefully, so if you let it go and throwing it in the air, when those balloons came into contact with our overhead electric lines, actually it is going to cause a big problem, because it is going to short our circuit and create an outage, and the outage might be able to impact the whole community. Okay, bây giờ lúc thằng số cho balloon, trong balloon cái suốt lời này ta bông trâu lúc chạy cái suốt lời cần đâu ta là do sẽ ta chỉ lên đâu là suốt lời màu còn bữa để sữa bò này mà nói chứ suốt lời do trong balloon ta nói trong đó ít cho cái sử dụng lên đó sẽ được xem là nhiều ít cho cái mua lâu là giờ mua cho món cái do kỳ do số tàu cho xài nè, chỉ là thằng mình chỉ tốn khó cho xài cho bao lâu nữa bả này ya một khô rồi cho xài là một số cho xài là giờ cho bỏ phải là nó chỉ do ô tô cho xài phải là này số tàu, chỉ thằng nó chỉ này lùi do số là do ô tô phải tổ tàu cho ít chính chẳng được cái con nhỏ là khó tới mình đâu nó chỉ còn nó ít khó cái cho bao lâu đấy ít cho mình nghĩ sự được mà ít khó cái một tới mình giờ này sáng một con thuốc cả. So, to prevent, just not to buy or just to hold it strong? Right. So, our recommendation is that, if you really have to use those, try to use it indoor, right? Don't use it outdoor. Or maybe if you really have to use it outdoor, connect it with a weight, like a heavy weight, so that it's not easy to throw away. And also don't bundle them all together, because if you bundle them together, the possibility for them to flow away is actually higher than a single one. So this is something that we would ask our customer to be more aware of. And then another thing is, if you see a balloon or a kite or maybe some other toy, like dangling around our power lines, don't try to get close to it. I know that people may be trying to, get it done or, get it from for their kids or something. Never do it, because we have to assume all this thing is live. They carry electricity, and it is extremely dangerous. Okay. tôi được cho bao lâu nữa hay là nữa ta giờ mấy sử chỉ sử được hỗ trợ sử giờ mấy tàu đồ sản rau là giờ mấy một sử đồ sản rau chỉ mấy tàu số lá chỉ khi đồ còn hình nhang anh sáu giang tàu sẽ làm lặng là còn sáu giang giờ thằng này giang là nó chỉ là một tên mình giờ lên ta không nói khó cái chuyện chính thằng đó là mấy họ bù ta tiền bao lâu là giờ tiền khai tiền là khô cho xài phải phá là nó chỉ xóm hồng mua của tàu là còn đời giờ khó cái bộ tu lù cho phải là giàu là chỉ có một con chỉ để họ cú yêu ha nó chỉ còn là khó sống một cái chế độ. So these balloons are dangerous. The balloon itself is not dangerous, but when it came into contact with our equipment, that it can be a very dangerous thing to It can cause a fire too, doesn't it? Yes. So that's why when you see something like came into contact with the power lines, the first thing to do is stay away from that area. Try not to get close to that area and call PG&E or even call the local fire department. Okay. To report the location. Okay. Ha cho balloon mà cú chỉ một tay mình hay có cái sự sao một khối sợi phải sẽ là một khối sợi phải là nó chỉ có nữ ô tàu tê sợi phải phát nơi số tàu chỉ có cú nhà tàu bỏ là giờ tí ăn nó chỉ nhà tàu nó là chỉ có hồ đồ PG&E cho tu trên nụ bỏ là giờ hồ cho fire department của bộ tô mua sự để tí ăn nó cái dạng cái sao một chậu này sao một mua của tàu còn nó chỉ khó chỉnh trên cái gọi là well anything else you want to add it to it
So, if our customer, they have any question about our program, they're more than welcome to call us and also check out our website. We do have a lot of information over at our website. Okay. One more thing, back to the phone scam, is if people call them, hey, you have to pay for this, a certain amount of money, can they contact PG&E? Definitely. I would definitely hang up. What I would do is I would get the caller information, the name and the phone number, and see if he is hesitant to give it out to you. And then, I'll hang up and then I'll call PG&E right away to, verify, is it something really from PG&E? But again, as I mentioned before, we never, ask for customer information over the phone. Okay. Personal information, credit card or bank account information, we never do that on the phone. Okay. Có tất cả mọi người có cho phòng cho số đông cái bảo hộ tôi đã có cho thể bảo lệ u này vậy. Còn đây cũng sinh hoạt tại lên đây bộ mấy tụ số đông là giờ bộ một số cha tại cha yêu giờ tại hỗ trợ yêu là nó yêu hỗ một chỗ lúc tổ chức phiên gì này tại còn là một chơi ha tại có một tiền tụ tôi này hỗ trợ có ai tại có giờ cho thể bảo lệ nó ha nó có tiền đau nó chỉ có khứ phòng có hỗ trợ phiên gì ha tại giờ vì lý cha mẹ sao hỗ trợ cũ còn tại bây giờ khá đó có tại chỉ bảo hộ nó vậy còn là một chơi. Well, I think pretty much we cover everything. Yeah, thank you. Giờ đây chúng ta sẽ đi trang ha trong bây giờ dùng đó PG&E khó phone scam ha, đồ cho khó cho ban lông cái số lượng nó sẽ cùng đồ cho PG&E khó assistant program nó dễ khó chỉ chơi ha chú sinh cái gọi là cha sa tại dạng cái món nó ít thằng nhá, món nó dạng cái mấy cái tàu ha, mấy cho một số tàu ha, giờ một apply dạng cái bán tàu nó có chính này, thì là nó bây số là bông đồ cha sắm rồi cho mình tụi nhiều cần tàu yêu ta, xử lý từ họ một graduation một sinh balloon nó là tàu tổ của khó, sau trò giang là thầu thì giang là một khối là sau một mua, còn đây giờ khó tại một khối xài phải pha là để yêu tên mình để yêu, giờ có một con là để chỉ phải pha yêu trò yêu ha, thì dạng nó giờ ý dạng cái lúc tổ sang phiên gì sao cho tôi khai rồi là ổn định kiểu thì dạng giờ chủ sự tổ lúc giờ giờ lại biết cho nó sẽ đi trả trong phong yêu, rồi sa ta mà nó mấy công đồ cũ em vang ha nó công đồ phía này, số chế hu phiên gì tuổi, ở trong tàu từ đồ ra mà nó ăn chỉ mấy